chào các bạn. Trong video hôm nay, hãy cùng 5 phút thôi đến với khu vực Trung Mỹ để khám phá về một vùng đất không chỉ nổi tiếng về hệ sinh thái đa dạng, mà nơi đây còn được mệnh danh là quốc gia hạnh phúc nhất trên thế giới. Và đó chính là Costa Rica. Giờ thì bắt đầu thôi nào. Costa Rica, có tên chính thức là Cộng hòa Costa Rica, là một quốc gia thuộc khu vực Trung Mỹ và được bao bọc lần lượt bởi Nicaragua, Panama ở phía Bắc và phía Nam. Ngoài ra, quốc gia này còn được bao bọc bởi biển Caribe ở phía Đông và Thái Bình Dương ở phía Tây, với chiều dài bờ biển tổng cộng 1.290 km. Và có một điều thú vị, đó là tên gọi Costa Rica chính là do Christopher Columbus đặt cho vùng đất này, do ông đã khám phá trong chuyến hành trình trên biển thứ tư tới thế giới mới. Là một quốc gia nhỏ bé, Costa Rica có tổng diện tích là 51.100 km² và có dân số là 5,232 triệu người. Được biết, dân số của quốc gia này là người có gốc châu Âu, chủ yếu là gốc Tây Ban Nha, chiếm 85% dân số. Trong đó, nhóm người chiếm số lượng đông đảo nhất là Mestizo. Đây là hậu duệ của thổ dân châu Mỹ pha trộn với người Tây Ban Nha. Tiếp đến là nhóm người gốc châu Phi, chiếm khoảng 3% dân số, do tổ tiên của họ là những người lao động, chủ yếu là Jamaica nhập cư vào thế kỷ thứ 19. Phần còn lại là các nhóm dân tộc khác. Ngôn ngữ chính thức duy nhất là tiếng Tây Ban Nha. Ngoài ra, tiếng Anh cũng được sử dụng tại một số vùng của quốc gia này. Lãnh thổ của Costa Rica được chia thành 7 tỉnh. Tỉnh San Jose tọa lạc tại khu vực trung tâm của quốc gia này, có diện tích 4.966 km² và có dân số là 1,635 triệu người, theo số liệu năm 2018. Trong đó, thành phố San Jose chính là thủ phủ của tỉnh San Jose, đồng thời đây cũng là thủ đô, cũng như thành phố lớn nhất của Costa Rica. Thành phố này có diện tích là 44,62 km² và có dân số là 343.000 người, theo số liệu năm 2018. Costa Rica, quốc gia sở hữu hệ sinh thái trù phú. Nhìn trên bản đồ, chúng ta dễ dàng thấy địa hình của Costa Rica được đặc trưng bởi các đồng bằng ven biển bị ngăn cách bởi các dãy núi cao. Theo đó, phần lớn địa hình của Costa Rica bị chi phối bởi nhiều dãy núi cao trên 3.000 m so với mực nước biển, trong đó có cả núi lửa. Ba dãy núi là dãy núi Cordillera de Guanacaste, dãy núi trung tâm Cordillera Central và dãy núi Cordillera de Talamanca trải dài theo hướng Tây Bắc đến Đông Nam. Trong đó, núi Chiripo nằm trong dãy núi Talamanca, có độ cao là 3.820 m so với mực nước biển, chính là điểm cao nhất của Costa Rica. Khách du lịch có thể được phép leo núi khi có giấy phép đặc biệt của Văn phòng Công viên Quốc gia ở San Gerardo de Rivas. Ngoài ra, ngọn núi cũng là một phần quan trọng của Công viên Quốc gia Chiripo. Bên cạnh đó, Costa Rica cũng là quốc gia sở hữu nhiều ngọn núi lửa. Theo đó, hiện có khoảng 116 ngọn núi lửa nằm rải rác khắp cả nước. Tuy nhiên, chỉ có 5 trong số đó còn đang hoạt động. Trong các ngọn núi lửa ở Costa Rica thì núi lửa Irazu có độ cao là 3.432 m so với mực nước biển, chính là ngọn núi lửa cao nhất của Costa Rica. Nhưng để nói đến núi lửa hoạt động mạnh nhất của quốc gia này thì phải nói đến ngọn núi lửa Arenal. Ngọn núi lửa cao 1.633 m này nằm trên dãy núi Tilaran và nó phun trào hầu như vào mỗi ngày. Hiện nay, vườn quốc gia Arenal là địa điểm hấp dẫn du khách tới khám phá rừng rậm và những dòng dung nham cũ của núi lửa Arenal. Mặc dù đỉnh núi lửa vẫn là khu vực mà du khách không thể tiếp cận, năm 1968, núi lửa Arenal phun trào đã tàn phá những ngôi làng gần đó và khiến 87 người thiệt mạng. Có thể nói, không chỉ núi lửa Arenal, nhiều vụ phun trào khác tại Costa Rica với những cột khói và tro bụi cao đến 1.000 m kéo dài nhiều tháng đã nhiều lần đe dọa sức khỏe và cuộc sống của người dân ở đây. Theo như 5 phút thôi tìm hiểu, thì nhiều vụ phun trào núi lửa xảy ra ở Costa Rica như vậy là do hai mảng kiến tạo là mảng Cocos và mảng Caribe nằm bên dưới diện tích đất liền của đất nước. Hai mảng này dịch chuyển đã gây ra nhiều trận động đất nghiêm trọng trong những năm qua. Và chính những trận động đất này đã vô tình khiến cho những ngọn núi lửa hoạt động, thậm chí là những núi lửa đã tắt từ lâu. Các dãy núi cao bị chia cắt bởi các thung lũng lớn nhỏ. Trong đó, thung lũng Valle Central, hay còn gọi là Meseta Central, nằm ở khu vực trung tâm của Costa Rica, được biết đến là nơi tập trung hầu hết của những thành phố lớn, cũng như khoảng 70% tổng dân số của quốc gia này. Thủ đô San Jose cũng nằm tại thung lũng này. Theo đó, đây là một khu vực tương đối bằng phẳng, mặc dù nó được bao quanh bởi một số ngọn núi cao cũng như núi lửa và nằm trên độ cao từ 900 đến 1.200 m so với mực nước biển. Ngoài ra, các con sông như Tacoles và sông Reventason bồi đắp vào thung lũng Valle Central từ những ngọn núi xung quanh đã tạo ra một loại ốc đảo màu mỡ vô cùng thích hợp để sản xuất và phát triển nông nghiệp. Được biết, hầu hết cà phê của Costa Rica đều được sản xuất ở khu vực này.
Phía đông và phía tây của Costa Rica là khu vực đồng bằng ven biển. Có thể nói, các vùng đất thấp ven biển của Costa Rica vô cùng đa dạng sinh học và là nơi sinh sống của nhiều loại thực vật và động vật hoang dã khác nhau. Các khu vực đồng bằng ven biển Caribe ở phía đông được đặc trưng bởi những bãi biển đầy cát, đầm lầy và các khu rừng ngập mặn. Trong khi đó, các khu vực đồng bằng ven biển Thái Bình Dương ở phía tây được đặc trưng bởi những đầm phá và đồi núi thấp với những vách đá vươn cao ra biển. Ngoài ra, nổi bật ở phía nam của Costa Rica là bán đảo Osa, một phần đất liền nhô ra biển. Được biết đến với sinh vật học trù phú, vùng đất này là quê hương của những rừng mưa nhiệt đới lớn nhất Trung Mỹ và là vùng đất hoang dã nhất trên lãnh thổ Costa Rica. Là quốc gia nhỏ bé ở vùng Trung Mỹ, nhưng Costa Rica lại có hệ sinh thái trù phú. Tính tổng thể, Costa Rica là nơi sinh sống của khoảng 800 loài chim, 250 loài động vật có vú, 175 loài lưỡng cư, 225 loài bò sát. Nhìn chung, đất nước nhỏ bé ở Trung Mỹ này sở hữu thiên nhiên trù phú nhờ vị trí địa lý đặc biệt của nó. Và hiếm có quốc gia nào sở hữu nhiều công viên tự nhiên rộng lớn, các khu dự trữ sinh thái và rừng nhiệt đới hơn Costa Rica. Hơn 25% diện tích lãnh thổ Costa Rica là các khu rừng và khu dự trữ thiên nhiên được bảo vệ. Vườn quốc gia Tortuguero nằm ở phía đông bắc của đất nước. Mặc dù có vị trí xa xôi, chỉ có thể đến bằng máy bay hoặc thuyền, nhưng đây là một trong những vườn quốc gia được ghé thăm nhiều nhất ở Costa Rica. Nơi đây nổi tiếng có nhiều môi trường sống tự nhiên phong phú, bao gồm rừng nhiệt đới, rừng ngập mặn, đầm lầy. Ngoài ra, đây cũng là nơi cư trú của vô số loài động vật như khỉ nhện, khỉ rú và khỉ cổ trắng, lười ba ngón, 320 loài chim, gồm nhiều loài vẹt, rất nhiều loài bò sát, nhưng nổi tiếng nhất là rùa xanh đang bị đe dọa tuyệt chủng. Nổi tiếng không kém là khu dự trữ rừng mây Monteverde. Khu bảo tồn này bao gồm 6 hệ sinh thái khác nhau với tổng diện tích là 10,5 km². Đi bộ từ cổng vào khu bảo tồn, du khách sẽ chứng kiến sự thay đổi của hệ sinh thái từ những khu rừng khô đến những khu rừng ẩm ướt. Những khu rừng trên mây lấy tên từ chính bản chất nghĩa đen của chúng. Thường có dạng sương mù, nhưng đám mây treo lơ lửng quanh những tán rừng ở phía trên, trước khi ngưng tụ trên lá cây và nhỏ giọt xuống những cây bên dưới. Và du khách có thể khám phá rừng mây Monteverde với chuyến tham quan trên những tán cây bằng hệ thống zipline, bao gồm tổng cộng 10 đường trượt zipline, một cây cầu võng, một đường trượt và một lần đi trên xích đu tắc răng khổng lồ. Công viên quốc gia Manuel Antonio là công viên quốc gia nhỏ nhất Costa Rica. Nổi tiếng với các bãi biển đẹp, khu bảo tồn này được bao bọc bởi những bãi cát trắng trải dài theo bờ biển Thái Bình Dương. Nổi tiếng nhờ sự đa dạng về hệ động thực vật khi có đến 184 loài chim và 109 loài động vật có vú trú ngụ. Đây cũng là nơi duy nhất trên thế giới du khách có thể tìm thấy loài khỉ ti ti. Ngoài ra, có các loài rông mào và nhiều loài chim rực rỡ màu sắc khác. Công viên quốc gia Manuel Antonio là vườn quốc gia nhỏ nhất đất nước nhưng lại có hệ sinh thái vô cùng phong phú và đa dạng nhất thế giới. Có thể nói, đa dạng sinh thái ở Costa Rica ngoài là điểm thu hút khách du lịch đến với quốc gia này, mà nó cũng là nhân tố để thúc đẩy hoạt động buôn bán trái phép động vật hoang dã diễn ra ở đây. Chính phủ Costa Rica đã đẩy mạnh cuộc chiến chống hoạt động nuôi nhốt và buôn bán trái phép động vật hoang dã. Theo quy định của Costa Rica, những người buôn bán trái phép động vật hoang dã sẽ phải đối mặt với mức án từ 1 đến 3 năm tù. Mặc dù từ năm 2012, luật pháp đã quy định buôn bán động vật là hành vi phạm tội và tăng hình phạt về hành vi này. Tuy nhiên, hình phạt nghiêm khắc hiếm khi được áp dụng. Costa Rica là một trong rất nhiều những cửa ngõ buôn lậu động vật trên thế giới. Các loài động vật mà những người buôn lậu rất đa dạng, có khi là cả chim ruồi và ếch mắt đỏ. Động vật quý hiếm như mèo rừng của Costa Rica bị bắt, buôn lậu và giết chết để lấy da. Một số loài rắn và ếch có giá được đẩy lên đến 1.500 USD trên một con ở châu Âu. Con ếch nhỏ cũng có thể bán với giá 50 USD. Nhìn chung, do nằm giữa biển Caribe và biển Thái Bình Dương, dãy núi lửa gây ảnh hưởng tới khí hậu và thảm thực vật của Costa Rica, khiến khu vực phía đông khô và nóng, trong khi khu vực phía tây thì ẩm ướt và nhiều cây cối. Bên cạnh đó thì nhiệt độ thay đổi theo độ cao. Nằm ở thung lũng Valle Central ở độ cao 1.160m so với mực nước biển, thủ đô San Jose có nhiệt độ vừa phải và lượng mưa dồi dào. Lượng mưa trung bình hàng năm là hơn 1.800mm và nhiệt độ trung bình hàng năm ở đây là khoảng 21 độ C. Costa Rica là mảnh đất hấp dẫn đối với đầu tư và thương mại vì đất nước tươi đẹp này đứng thứ 2 trong bảng xếp hạng về ổn định chính trị ở khu vực Mỹ Latin. Và hơn thế, còn ổn định cả về kinh tế, xã hội và là đất nước không có quân đội. Theo số liệu năm 2021, tổng sản phẩm quốc nội của Costa Rica là 65,31 tỷ USD và có GDP bình quân đầu người là 12.483 USD. Nông nghiệp chỉ chiếm một tỷ lệ nhỏ trong cơ cấu kinh tế của Costa Rica. Hiện chỉ có khoảng 1/6 dân số làm trong lĩnh vực nông nghiệp.
Các loại cây trồng chủ yếu ở đây là cà phê, chuối, dứa. Theo đó, Costa Rica nổi tiếng với những rừng chuối bạt ngàn đầy rắn. Một trong số đó là loài rắn xanh nhỏ, thường nằm ở dưới các tàu lá. Công nhân làm việc trong trang trại thường mang ủng và du khách thì không được đi bộ vào sâu bên trong vườn. Costa Rica có vị trí chiến lược với các cảng hàng hải và hàng không. Với hai cảng biển lớn là cảng Limón and Moín, đứng thứ 13 ở khu vực Mỹ Latin về khối lượng hàng hóa vận chuyển, và cảng Caldera, đứng thứ 37 ở khu vực Mỹ Latin về khối lượng hàng hóa vận chuyển. Ngoài ra, Costa Rica còn nằm ở trung tâm khu vực Trung Mỹ với sân bay lớn, từ đó có thể vận chuyển hàng hóa đi Bắc Mỹ, Trung Mỹ và các châu lục khác thuận tiện. Costa Rica đã có hiệp định tự do thương mại với nhiều khu vực và nhiều nước bao gồm Mỹ, Canada, Trung Quốc. Ngoài ra, đất nước này đã có hiệp định bảo hộ và xúc tiến đầu tư với 15 nước. Costa Rica áp dụng chế độ khu vực thương mại tự do, miễn thuế 100% hàng xuất khẩu và áp dụng thuế thu nhập từ 6 đến 15%. Điều mà các nhà đầu tư, kinh doanh tìm thấy lợi thế tại Costa Rica là độ chắc chắn về pháp lý. Người nước ngoài đầu tư có cùng quyền lợi và nghĩa vụ, tự do chuyển đổi vốn, ngoại hối không bị kiểm soát. Đặc biệt, Costa Rica là đất nước xuất khẩu công nghệ cao số 1 ở khu vực Mỹ Latin, là nước xuất khẩu công nghệ cao thứ 4 trên thế giới. Trong đó, thủ đô San Jose đứng thứ 5 trong số 100 thành phố gia công phần mềm và đứng thứ 5 về xếp hạng thành phố tốt nhất cho đầu tư nước ngoài trực tiếp (FDI) ở khu vực Mỹ Latin. Ngoài gia công phần mềm tài chính, phát triển phần mềm, thì dược phẩm cũng trở thành những ngành công nghiệp chính cho nền kinh tế của Costa Rica. Costa Rica có lực lượng lao động có trình độ và tay nghề cao. Có được như vậy là nhờ Costa Rica coi trọng y tế và giáo dục. Hệ thống y tế và giáo dục phổ cập là những trụ cột ổn định của đất nước này, với 10,5% GDP đầu tư cho y tế và 8% GDP đầu tư cho giáo dục. Costa Rica đứng thứ 23 trên thế giới về chất lượng giáo dục, với tỷ lệ người biết chữ lên đến 96%. Về cơ sở hạ tầng, nhất là lĩnh vực điện, Costa Rica có trên 90% điện từ các nguồn tái sinh. Độ phủ điện là 99%, chất lượng điện tốt, 98% các gia đình có điện máy nước. Hệ thống truyền thông mạng cáp quang, các loại dịch vụ Internet qua vi sóng vệ tinh và mặt đất được đảm bảo. Với những điểm nêu trên, có thể thấy phần nào tiềm năng to lớn về thương mại và đầu tư của Costa Rica mà các nhà đầu tư kinh doanh nước ngoài có thể tận dụng. Và điều may mắn nhất đó chính là Costa Rica được thiên nhiên ban tặng cho những khu rừng rậm và động vật hoang dã đa dạng. Nhờ chính sách phát triển sáng suốt, Costa Rica đã thoát khỏi lối mòn của các quốc gia tăng trưởng nhưng hủy hoại môi trường. Quốc gia này thu hút hàng triệu du khách mỗi năm và du lịch sinh thái được xem là ngành kinh tế mũi nhọn của Costa Rica. Chính quyền quốc gia này đã có nhiều chính sách bảo vệ thiên nhiên. Họ đã dành hơn 30% diện tích đất đai cho thiên nhiên và giới hạn những người dân. Người dân tuyệt đối không được sinh sống, khai phá và săn bắn trong vùng này. Nếu đặt chân đến Costa Rica, bạn nhất định phải ghé thăm các bãi biển của quốc gia này, nằm trên bờ biển Caribe và bờ biển Thái Bình Dương. Một trong số đó có thể kể đến là bãi biển Flamingo, nơi nổi tiếng có bãi cát màu hồng vô cùng độc đáo và thú vị. Ngoài ra, bạn có thể trải nghiệm cảm giác ngâm mình trong hệ thống suối nước nóng Tabacón. Tabacón được bao bọc bởi núi lửa Arenal ở một đầu và công viên quốc gia núi lửa Arenal ở đầu kia. Có 5 nguồn suối chính, tất cả đều chứa một lượng nước khoáng cao, được làm nóng dưới lòng đất bởi magma của núi lửa Arenal. Tại đây, bạn sẽ tìm thấy và có thể trải nghiệm hàng chục thác nước nhiều tầng và hồ nước ấm dọc theo lòng sông với nhiệt độ dòng nước và mức độ riêng tư khác nhau. Costa Rica, quốc gia hạnh phúc nhất thế giới. Không chỉ được mệnh danh là thiên đường của những người ưa thích du lịch mạo hiểm, Costa Rica còn tự hào đứng đầu bảng xếp hạng chỉ số hành tinh hạnh phúc. Năm 2006 đến năm 2020, Costa Rica 3 lần được tổ chức New Economic Foundation, có trụ sở chính tại Anh, xếp hạng trong top đầu quốc gia hạnh phúc nhất thế giới. Sở dĩ Costa Rica nhiều lần nằm trong danh sách trên vì các chỉ số như mức độ hài lòng với cuộc sống, tuổi thọ trung bình, chênh lệch thu nhập, hệ sinh thái của quốc gia này luôn được duy trì tốt. Năm 1948, Costa Rica đã giải thể quân đội, chuyển ngân sách quốc phòng vào quỹ giáo dục, y tế và lương hưu. Chính phủ cũng bảo đảm công dân được tiếp cận với dịch vụ chăm sóc sức khỏe và giáo dục chất lượng cao, bao gồm cả miễn phí đến bậc đại học và chế độ an sinh xã hội, đồng thời tích cực thúc đẩy hòa bình trên thế giới. Trong năm 2016, Costa Rica là quốc gia đứng thứ 2 trên thế giới về tỷ lệ chi ngân sách cho giáo dục so với GDP. Theo số liệu từ Ngân hàng Thế giới, đây cũng là quốc gia duy nhất ở Trung Mỹ có 100% dân số được cung cấp điện. Costa Rica cũng tiên phong trong kỹ thuật quản lý đất đai, tái trồng rừng và các giải pháp thay thế nhiên liệu hóa thạch. Vào năm 1996, Costa Rica ban hành chương trình chi trả dịch vụ môi trường PES. Trong đó, các nhà nhập khẩu dầu, nhà máy đóng chai,
và xử lý nước thải phải đóng thuế này. Trong khi các doanh nghiệp khác tự nguyện đóng góp kinh phí bù đắp cho việc phát thải khí CO2, số tiền trên được sử dụng để chi trả cho dân địa phương bảo vệ cây cối, nguồn nước và đất đai nơi họ sinh sống, không khai thác gỗ trái phép. Ngoài ra, một chương trình trồng cây do Liên Hợp Quốc tài trợ bắt đầu từ năm 2007 giúp hơn một nửa lãnh thổ của Costa Rica được bao phủ bởi rừng nhiệt đới. Costa Rica đầu tư mạnh mẽ vào nguồn năng lượng tái tạo như thủy điện, gió và nhiệt điện, cung cấp 98% năng lượng cho đất nước này. Thành công ấn tượng trên khiến Costa Rica cam kết sẽ trở thành quốc gia trung hòa CO2 vào năm nay. Với việc phát triển kinh tế dựa trên các nguồn lực xanh, Costa Rica tiếp tục lành mẫu phát triển lý tưởng trong bối cảnh thế giới đối mặt với những thách thức cấp bách về môi trường. Và đó là những thông tin về Costa Rica. Các bạn cảm thấy quốc gia này như thế nào? Cũng như mong muốn nơi nào sẽ được khám phá kế tiếp? Hãy để lại bình luận để 5 phút tôi được biết nha. Xin chào và hẹn gặp lại!